Đậu đũa là cây tương đối dễ trồng. Tuy nhiên để trồng đạt năng suất cao các bạn cần chú ý một số vấn đề như chăm sóc, bón phân, phòng trừ sâu bệnh, vân vân. Trong video ngày hôm nay tôi xin chia sẻ với các bạn một số kinh nghiệm trồng đậu đũa để trồng đạt năng suất cao. Trước tiên là khâu làm đất. Đây là khâu quan trọng tạo tiền đề cho cây phát triển sau này, đồng thời loại bỏ mầm bệnh ra khỏi đồng ruộng hạn chế lây lan cho cây trồng. Như đã nói ở trên, đậu đũa có khả năng sử dụng nitơ trong không khí để tổng hợp thành chất đạm cho cây. Do đó, để tăng hiệu quả tổng hợp đạm cho cây, các bạn cần cày xới cho đất tơi xốp và thoáng khí. Tạo điều kiện cho không khí tiếp xúc với rễ cây càng nhiều càng tốt. Như vậy thì vi sinh vật mới lấy được nhiều nitơ trong không khí để tổng hợp thành đạm cho cây. Trước tiên các bạn cần dọn sạch tàn dư thực vật trên đồng ruộng, nhằm loại bỏ mầm bệnh tồn tại trên đồng ruộng từ những vụ trồng trước ra khỏi đồng ruộng. Mặc dù các bạn đã trồng luân phiên giữa các loại cây trồng khác họ với nhau, nhưng vẫn còn tồn tại một số loại sâu bệnh chung giữa các loại cây trồng với nhau. Sau khi dọn sạch tàn dư thực vật trên đồng ruộng, các bạn cày xới cho đất tơi xốp. Rễ đậu đũa có khả năng phát triển sâu trong đất đến 0,7 mét. Do đó cày xới càng sâu càng tốt. Sau khi cày xới xong các bạn bón phân lót và cuốc đất lấp lại để chôn vùi phân vào trong đất. Như vậy giúp phân bón không bị thất thoát hoặc bị rửa trôi. Phân lót là nguồn dinh dưỡng dự trữ cho cây sau này. Nhiều bạn cho rằng trồng đậu không cần bón phân lót. Tuy nhiên đối với đất trồng thâm canh nhiều vụ thì dinh dưỡng trong đất không còn nhiều. Nếu không bón phân lót thì nguồn dinh dưỡng dự trữ trong đất không có. Các bạn cần bón phân cho cây sớm hơn so với bón phân lót. Tuy nhiên, bón phân lót sẽ giúp cây phát triển tốt hơn. Đối với phân lót, các bạn bón 50 kg phân NPK, 15, 30, 15 và 100 kg lân. Với tỷ lệ NPK này sẽ tốt nhất cho các loại cây họ đậu. Các bạn có thể tự chọn từ các loại phân đơn như UZ, DAP và kali với tỷ lệ như sau. UZ 10 kg, DAP 65 kg, kali 25 kg sẽ được tỷ lệ 15, 30, 15. Thứ hai là gieo hạt. Hạt đậu đũa rất dễ nảy mầm. Do đó các bạn không cần ngâm hạt trước. Các bạn có thể gieo hạt trực tiếp vào trong đất. Các bạn tạo hốc nhỏ có độ sâu khoảng 2 cm và cho hạt vào trong hốc. Mỗi hốc từ 2 đến 3 hạt. Sau đó lấp đất lại. Khi gieo hạt xong các bạn chỉ cần tưới nước cho vừa đủ ẩm. Hạt hút ẩm trong đất và sẽ nảy mầm. Khoảng cách trồng, các bạn trồng mỗi hốc từ 2 đến 3 cây và khoảng cách giữa các hốc từ 10 đến 12 cm, hàng cách hàng từ 0,8 đến 1 mét. Trồng với mật độ này sẽ cho năng suất cao hơn. Nguyên nhân là do đậu đũa có rất ít chồi và chồi phát triển rất ít ở giai đoạn cho trái. Do đó nếu các bạn trồng với mật độ thấp sẽ cho năng suất thấp. Thứ ba là chăm sóc. Sau khi trồng các bạn cần tưới nước mỗi ngày một lần. Sẽ giúp cây phát triển tốt hơn. Tuy nhiên, các bạn không nên tưới quá nhiều nước sẽ làm độ ẩm của đất tăng cao, làm ảnh hưởng đến quá trình tổng hợp đạm cho cây. Hơn nữa, khi tưới nhiều nước, quá trình sinh trưởng mạnh hơn phát triển. Do đó cây ra hoa ít hơn. Vì vậy các bạn tưới nước cho vừa đủ ẩm sẽ giúp cho cây phát triển tốt hơn. Nếu không bón phân lót thì khi cây được 2 tuần tuổi các bạn bón phân cho cây. Trường hợp bón phân lót thì các bạn bón phân khi cây được từ 3 đến 4 tuần tuổi tùy theo sự phát triển của cây. Giai đoạn này cây còn nhỏ chưa cần nhiều phân. Do đó các bạn chỉ cần bón UZ cho cây với liều lượng là 5 kg cho 1.000 mét vuông đất. Sau khi bón phân các bạn cần tưới nước cho vừa đủ ẩm. Như vậy sẽ giúp phân ngấm hết vào trong đất. Khi cây được 3 tuần, các bạn cần làm giàn cho cây leo lên. Giàn kiểu chữ A và có độ cao khoảng 1,8 mét. Độ cao này thích hợp cho cây phát triển và thuận lợi hơn khi thu hoạch. Các bạn cần vắt ngọn tập cho cây leo lên giàn. Khi cây được 4 tuần tuổi, các bạn bón phân lần 2 cho cây. Bón phân giai đoạn này giúp cho cây phát triển mầm hoa và chồi nhiều hơn. Giai đoạn này các bạn sử dụng 10 kg phân bón NPK, 15, 30, 15 cho 1.000 mét vuông đất. Bón phân giai đoạn này là rất quan trọng, vì giai đoạn này cây bắt đầu hình thành mầm hoa. Các bạn cần bón phân có tỷ lệ lân cao hơn. Ngoài ra các bạn cần bổ sung phân bón lá cho cây giúp cây ra nhiều hoa và đậu nhiều trái hơn.
Video tiếp theo tôi sẽ chia sẻ với các bạn bí quyết sử dụng phân bón lá giúp cây cho nhiều trái. Các bạn hãy đăng ký để đoán xem nhé. Khi cây được từ 5 tuần tuổi trở đi, các bạn cần bón phân mỗi tuần một lần. Mỗi lần bón từ 10 đến 15 kg phân bón cho 1.000 m² đất. Khi bón phân các bạn cần quan sát sự phát triển của cây để tăng hay giảm lượng phân cho phù hợp. Các bạn cần lưu ý khi cây bắt đầu ra hoa rộ. Các bạn cần tăng lượng phân bón để cây có đủ dinh dưỡng nuôi trái. Nếu giai đoạn này không cung cấp đủ phân, cây không đủ sức nuôi trái, cây sẽ cho trái loại 2 loại 3 nhiều làm mất giá trị của trái. Hơn nữa, khi cây thiếu dinh dưỡng các đợt ra hoa kế tiếp sẽ không nhiều. Đây là một trong những nguyên nhân làm giảm năng suất của cây. Khi được 6 tuần cây bắt đầu cho những trái đầu tiên. Lượng trái tăng dần trong khoảng 1 tuần, sau đó giảm lại. Nếu chăm sóc tốt lượng trái sẽ tăng trở lại ở tuần thứ 3. Nếu trong giai đoạn cho trái đầu tiên các bạn chăm sóc không tốt, sản lượng trái ở các đợt cho trái tiếp theo sẽ không nhiều và thời gian cho trái ngắn hơn. Thời gian cho trái của đậu đũa có thể kéo dài đến 2 tháng. Thứ tư là phòng trừ sâu bệnh gây hại. Không giống như các loại cây trồng khác, trong giai đoạn cho trái đậu đũa phát triển chồi rất kém. Do đó, việc giữ bộ lá cho đậu đũa là rất quan trọng. Nếu bộ lá bị bệnh, khả năng thay thế lá mới là rất thấp. Như vậy, số lượng trái ở các đợt sau sẽ thấp. Vì vậy, việc phòng trừ sâu bệnh gây hại trên đậu đũa là rất quan trọng. Các bạn có thể thấy ở đây, khi cây bị bệnh lá sẽ vàng và rụng đi trong khi cây còn rất nhiều trái. Như vậy trái sẽ không lớn được. Đậu đũa thường có một số loại sâu bệnh gây hại như bệnh vàng lá, bệnh rĩ sét trên lá, bệnh héo xanh, bệnh khảm do virus gây ra, và một số loại sâu dày chính như sâu đục trái, dày xanh, dày thân mềm, bọ trĩ vân vân. Ngoài ra còn một số bệnh do dinh dưỡng gây ra. Đối với sâu bệnh gây hại trên đậu đũa, các bạn cần thường xuyên theo dõi cây trồng để có biện pháp phòng trừ khi sâu bệnh mới xuất hiện. Như vậy mới đem lại hiệu quả cao. Đối với bệnh do nấm gây trên đậu đũa như bệnh rỉ sét, bệnh vàng lá vân vân, các bạn có thể quan sát ở đây. Các bạn có thể dùng các loại thuốc như Ridomil Go, Altracol, Mancozeb, Metacin để điều trị đối với sâu bệnh như sâu ăn lá và sâu đục trái. Trong đó sâu đục trái là đối tượng gây thiệt hại nặng nhất. Đặc biệt là giai đoạn trổ hoa, nếu không điều trị kịp thời, sâu sẽ ăn đầu những cuốn hoa, làm ảnh hưởng đến các đợt cho trái tiếp theo. Đối với sâu gây hại, các bạn có thể dùng các loại thuốc như Radiant, Cloferin để điều trị. Các bạn cần lưu ý đối với sâu trên đậu đũa, các bạn phun thuốc vào buổi tối sẽ hiệu quả cao hơn. Đây là bệnh do sâu vẽ bùa. Đây cũng là một trong những đối tượng gây thiệt hại nặng nề trên cây đậu đũa. Chúng phát triển và lây truyền mầm bệnh làm cho lá bị hư hại và rụng đi. Đây là nguyên nhân làm giảm năng suất rất lớn trên cây đậu. Để điều trị bệnh do sâu vẽ bùa, các bạn có thể dùng thuốc trừ sâu sinh học Ivermectin hoặc Clofenin để điều trị. Đối với dày như dày xanh, dày thân mềm, trong đó dày thân mềm là quan trọng nhất. Chúng phát triển rất nhanh. Chúng trích hút làm cho trái bị dị dạng, chồi kém phát triển và làm lây lan mầm bệnh. Đối với nệnh do dày, các bạn có thể dùng Chess, Fear, Esin, Osin để điều trị. Lưu ý đối với thuốc phòng trừ sâu bệnh có nguồn gốc hóa học thường có ảnh hưởng đến chất lượng sản phẩm, do đó thận trọng khi sử dụng. Cuối cùng là thu hoạch. Khi đậu đũa được khoảng 42 đến 45 ngày tuổi bắt đầu cho trái đầu tiên. Sản lượng trái tăng nhanh từ ngày thứ 4 đến ngày thứ 7, sau đó giảm dần. Sau khi hết đợt trái rộ, cây bắt đầu trổ bông và cho đợt trái tiếp theo cách đợt trái thứ nhất khoảng 1 tuần. Sản lượng đợt trái thứ hai cao hay thấp phụ thuộc vào quá trình chăm sóc của chúng ta. Nếu chăm sóc tốt, cây sẽ cho nhiều trái. Ngược lại, cây sẽ cho ít trái. Đối với đậu đũa, nếu chăm sóc tốt, thời gian cho trái có thể kéo dài đến 50 đến 60 ngày. Tuy nhiên, để cây cho trái kéo dài, các bạn cần chăm sóc tốt và giúp cây giữ được bộ lá thì cây mới có thể cho trái lâu dài được. Các bạn có thể thấy ở đây, nếu lá bị sâu bệnh gây hại, lá sẽ vàng và rụng đi. Như vậy cây sẽ không đủ sức nuôi trái. Vừa rồi tôi đã chia sẻ với các bạn kinh nghiệm trồng đậu đũa. Trong video tới tôi sẽ chia sẻ với các bạn một số kinh nghiệm để làm tăng năng suất của đậu đũa. Các bạn hãy đón theo dõi nhé. Thân ái chào tạm biệt. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.